Nó phần dày là 35.000. Tại vì cái giò heo rồi con nghĩ là phải ninh cho nó mềm đúng không? Giò rồi mình còn phải làm ốc làm đồ nữa con. Dạ, vậy cũng cực, có mình cô làm đó hả? Đúng rồi, có mình cô à. Không có ai phụ hết. Không làm giờ ý cô không có chịu đâu. Dạ hồi xưa giờ là mình bán cái này luôn hay là hồi trước đó mình có bán cái món gì khác không cô? Cô bán bánh tráng trộn, chuối chiên, chuối nướng. Dạ. Rồi sao cô bán duyên qua cái này? Cô tự nói chung là cô cũng có là nghề nấu ăn. Ký bún nhỏ, ký bún lớn đi. Ở đây hơi bất tiện một xíu là khi mà mình ăn á, thì mình phải đậu xe bên phía bên đường nha cả nhà. Hình như cô là cũng người miền Tây đúng không cô Trang? Đúng rồi con. Đợt rồi con nhớ cô chia sẻ con hình như cô ở miền Tây vậy á. Cô ở miền Tây. Dạ. Cô Trang ở tỉnh nào ta? Cô ở An Giang. Ở An Giang. An Giang thì ở dưới mình hình như cũng có bún riêu đúng không cô? Có chứ. Dạ. Nhưng mà cái cách nấu chắc nó sẽ khác so với cô nấu bây giờ. Đó, cái ốc này cũng là ngon lắm nha cả nhà. Ốc đó nó có sả nó ngon. Cái này người ta không ăn cua. Dạ. Ta không ăn cua thì mình thêm đậu. Nhưng mà bây giờ cô chuẩn bị là sáng thường mấy giờ cô dậy cô? Hi, xin chào cả nhà, lại là Trinh đây. Hôm nay thì hiện tại là Trinh đang đứng ở ngay chỗ chợ Cầu Thiên Nghè nè cả nhà. Ở đây là nó nằm ngay khúc đường là Phan Văn Hân, phường Thạnh Mỹ Tây. Đây là địa chỉ mới nha cả nhà. Tại vì cái cô này á, là cô bán bún riêu nhưng mà bán ở ngoài góc ngã tư đường. Cái này gọi là ngã tư ngã năm gì luôn á. Đó, cho nên là Trinh không biết nói cái địa chỉ sao, nhưng mà bây giờ Trinh sẽ miêu tả qua bằng chiếc clip này để cả nhà có tiện đường đi ngang qua thì ủng hộ cô nha. Đây là xe bún riêu canh bún của cô Trang nha. Đó, cô đang bán nè. Bây giờ là thường ngày á, thì Trinh nhớ là tại vì trước đây Trinh đã từng ghé đây ăn rồi thì cô bán từ buổi trưa. Nhưng bây giờ thì cô chuyển qua cô bán từ buổi tối nha. Bắt đầu là 5-6 giờ là cô đã dọn ra. Bây giờ cô đã dọn ra rồi nè cả nhà. Đó, cô bán tới khi nào hết thì thôi. Cô Trang rất là dễ thương nha cả nhà ha. Mà nhìn cái phần topping trên cái tủ của cô rất là hấp dẫn luôn nha. Cô thấy Trinh là cô cười liền. Đó, bây giờ cả nhà hãy theo chân Trinh đi qua trò chuyện với cô nha. Cô dọn ra sớm thôi nhưng mà bắt đầu khoảng tầm 6-7 giờ tối nó mới bắt đầu có khách đông nha. Cái này là gì cô ha? Cua đó nha cả nhà. Là mỗi một cục vậy là một lát cô sẽ cắt nhỏ ra hay là sao cô? Cắt nhỏ. Dạ. Cô chất cua lên. Một cục vậy là cắt ra được. Dạ. Một cục như vậy là mình bán được mấy tô cô ha? 12 tô. 12 tô nha cả nhà, một cục như vậy. Con nhìn nó rất là nặng tay và chắc luôn cô ha. Đó. Là tối là mình bán một rổ này thôi hả cô, hay là có thêm một rổ nào nữa không ạ? Không, cô bán một rổ từ gấp này ra trễ. Dạ. Hồi trước là con nhớ như cô bán lúc trưa đúng không ta? Đúng rồi. Hồi trước là bắt đầu mấy giờ mình bán ha? 1 giờ. 1 giờ là mình bán. Còn bây giờ là mấy giờ cô có thể nói thời gian cho mọi người biết được không? 6 giờ bắt đầu cô mới bán. Dạ, 6 giờ cô bắt đầu dọn ra và bán. Đúng rồi. Bán đến khi nào hết thì thôi nha cô. Bữa nào hết sớm thì khoảng tầm mấy giờ cô? Hết sớm thì tầm khoảng 11 giờ. Dạ, còn trễ hơn là có thể hơn 12 giờ không cô? 12 giờ. Dạ. Đó, nhìn cái tủ topping của cô mà Trinh đã bắt đầu thèm rồi và cảm giác đói bụng rồi đó cả nhà. Đó. Ở đây thì cô sẽ có những món gì ta hen? Ốc, cua chả. Dạ. Phèo. Xương, sườn non, đuôi. Dạ. Giò nạc, giò gân. Dạ. Best seller ở đây chắc là món bún riêu đúng không cô? Đúng rồi con. Khách tới là ăn bún riêu nhiều hơn canh bún hả cô ạ? Nó cũng là đa số con nhầm ngày, có ngày ăn canh bún nhiều, nhầm ngày ăn bún riêu nhiều. Dạ. Mình ở gần đây không cô Trang? Cô gần ở đây, đi xuống cái này một chút thôi con. Dạ, hồi trước con thấy là cô bán có một mình, bữa nay hình như có con trai bán phụ hay là sao cô ạ? Đúng rồi con. Dạ. Con trai cô bán phụ. Có người phụ bưng bê mình cũng đỡ cô ha. Lúc trước thì cô bán mình lúc đó chưa, mấy bữa cũng có cái chị kia phụ mà hổng đài bà bệnh nên bà không có phụ cô được. Dạ. Mình theo cái nghề bún riêu này được bao lâu rồi cô Trang? Cô bán này chắc cỡ 3 năm à. 3 năm hả cô? Nhưng mà nhìn cái topping rất là hấp dẫn luôn nha. Hôm bữa con về tối con nhìn thôi, nhìn đã thèm liền luôn. Nhưng mà cả nhà biết không, ở đây á, là cái nước chấm của cô rất là ngon nha. Cái nước chấm của cô là cô lúc nào khách tới là cô cũng múc riêng ra cho một cái chén để cho mình tiện mình chấm, mà cô nêm nếm vừa ăn lắm luôn nha cả nhà.
chứ không có giống như là để sẵn ở ngoài rồi mình tự mình pha, mà cô sẽ pha thẳng nước chấm cho mình luôn. Bây giờ tại vì cô mới dọn ra cả nhà cho nên là nó hơi lu bu và lụp chụp một chút xíu, để cho cô dọn hết rồi cái Trinh sẽ tâm sự với cô tiếp nha cả nhà nha. Nhìn nói chung là cô bày biện rất là gọn luôn á, có một cái bếp thôi, một cái bếp này để cái nồi nước lèo ha. Ở trong là sẽ là nồi nước lèo của bún riêu canh bún, còn ở trên cái kệ tủ thì sẽ là ở trên là có giò nè, rồi có cả cua, lòng, da heo các kiểu đầy đủ hen, rồi một thao ốc. Trinh cũng thấy là ở đây cô có ốc nè, ốc này cũng ngon này, với lại cái lòng á, hồi trước giờ đi ăn bún riêu chỗ khác Trinh thấy ít có khi nào có lòng lắm, nhưng mà ở đây là cô Trang có luôn nha cả nhà ha. Thường con đi ăn bún riêu chỗ khác là con ít thấy có lòng. Đúng rồi con. Đó, cái nồi nước lèo của cô nè. Một đêm vậy là mình chắc phải 2 nồi mới đủ hả cô ha, chứ nhiêu đây nó đâu có đủ. 2 xô này. Là 2 xô này nha cả nhà, có nghĩa là cái nồi này là cô bắt lên sôi trước để lát có khách tới là có ăn liền ha. Rồi ngoài đây cô cũng vẫn dự trữ thêm 2 cái xô này hả cô? Ừ. Dạ. 2 xô. 2 xô đó là 2 xô nước cốt. 2 xô nước cốt. Còn cái này là cái gì cô ha? Chả đó là chả cá hay là chả gì cô? Không, chả thịt heo mình. Chả thịt heo. Chả thịt heo nha cả nhà. Tươi lắm nha. Mà tối qua Trinh ăn rồi, hồi qua đi làm về mệt quá tấp vô ăn, ủng hộ cô xong rồi cái tâm sự với cô luôn, và xin hôm nay quay luôn đó cả nhà. Đó, cái đó là cái nước để trụng bún riêng cô ha. Đây. Rồi cô sẽ thêm nước vô trong cái nồi nước lèo. Từ ở nhà cô đẩy lên là nước cốt. Dạ. Rồi trong cái hết cái đó xong rồi mình bỏ cái nước này vô thêm. Không, thôi cô dở ra cho con coi với cô. Dạ. Cái màu riêu lên nó đẹp quá cô ha. Hồi xưa giờ là mình bán cái này luôn hay là hồi trước đó mình có bán cái món gì khác không cô? Cô bán bánh tráng trộn, chuối chiên, chuối nướng. Dạ. Rồi sao cô bán riêng qua cái này? Cô tự nói chung là cô cũng có là nghề nấu ăn. Dạ, có học nghề nấu ăn. Không có học không. Mà là có nghĩa là nấu ăn thấy ngon xong rồi ra mở bán đại đúng không? Mà đúng không ngờ con. Là nó lại hợp duyên. Đúng không? Tại vì cả nhà biết không, ở chỗ cô là bán ở ngay chỗ cái góc đường như thế này nè, cho nên là phải tối thì ở những xung quanh này nè người ta đóng cửa rồi cô mới dọn bàn ra để cho mình ngồi được. Nhưng mà ở đây chắc mình cũng phải thuê mặt bằng hả cô Trang? Có không? Dạ. Thuê mặt bằng phía trước nhà này. Đúng rồi con. Dạ. Đó thì tối là khi mà chủ nhà người ta đóng cửa rồi thì cô sẽ bày biện những cái ghế ở xung quanh những cái chỗ mà mình chỉ nè ha. Ở cái chỗ này nè là sẽ có nè, rồi sau lưng của Trinh nữa nè. Đây cái khúc này nè cả nhà, là tối sẽ có cái dãy bàn ở đây được mấy ghế ha. Đó, vòng vòng ngay kế bên chị bán trái cây nha, ở ngay chỗ này nè. Còn đây là nước chấm nè, cô đã chuẩn bị ha, cô pha sẵn là sẽ như thế này nè, nhìn rất là ngon nha. Nước chấm này chấm vô là không cần nêm nếm gì á, ăn xuất sắc luôn. Còn này cô sẽ để ở bàn, rồi ai thích ăn mặn thì mình có thể thêm vô, còn không thì mình cứ bình thường ăn cái này thôi. Đó, bây giờ bắt đầu có khách rồi đó cô chú anh chị ơi. Khoan con đợi cô chút đi. Ủa, Cô kỹ, cô làm tới đâu cô lao dọn tới đó gọn gàng hà cả nhà. Người nhỏ xíu thôi nhưng mà trước đây là cô bán của mình thôi, giờ còn có con trai phụ. Nhỏ vậy thôi chứ lẹ lắm. Trước hai con cặp đỡ qua bên cái xe màu trắng đi. Tự quay cái bàn này lại cho tụi nó ngồi vậy nè. Cái nào nước lèo mới cho thêm nước vô cả nhà cho nên là nó chưa sôi. Một xíu nữa nó hai đứa qua đây đỡ đi con. Mà cái nồi nước lèo nhìn rất là đậm đà nha. Ở trong là Trinh thấy có đậu hũ sẵn luôn nè, có cà chua nè, rồi có hành lá nhưng mà cô cắt khúc, và có luôn cả cái chả thịt. Hai đứa. Cái chả thịt đó là thịt đó là thịt xay á, cô để sẵn luôn trong đó. Với lại huyết nha cả nhà. Huyết ở đây ăn cũng rất là ngon nha. Là sự đâu ớt kìa mẹ em ơi. Thằng này chưa xong nó chạy đi đâu rồi trời. Đợi 2 phút nha con, bún nó giao ra tới giờ. Ngồi để chơi đi. Để chơi đi.
Hai đứa như cũ hả con? Cô soạn đồ để chuẩn bị bán nha cả nhà. Dù có khách rồi nhưng mà chắc do cái nồi nước lèo nó chưa sôi cho nên cô chuẩn bị cái này trước. Cái này là mình chuẩn bị pha nước chấm hay gì cô? Đúng rồi con. À, cô Trang pha nước chấm nha cả nhà. Đó. Một lần là mình phải pha một cái hũ to vậy luôn hả cô? Đúng, mới đủ chia cho khách. Lúc nào cô cũng cho dư cả nhà, một chén nhiều lắm chứ không có một xíu đâu nha cả nhà. Ăn chưa bao giờ mà Trinh cảm thấy là nó hết. Một lần ăn là cô cho nhiều lắm luôn á. Cho dư hơn thiếu con. Dạ. Dư còn hơn thiếu. Đúng rồi, dư còn hơn thiếu. Ngon là được hả cô ha? Đúng rồi. Đó, tự xử đi ha, cái hũ mắm này nha. Sợ chạy xuống chỗ con nhạn lượm mua giùm em ký bún trước đây Sự. Chỗ nhà của con lượm á. Bún nhỏ. Ký bún nhỏ, ký bún lớn đi. Ở đây hơi bất tiện một xíu là khi mà mình ăn á, thì mình phải đậu xe bên phía bên đường nha cả nhà. Ở đây thì do cô bán ở ngoài lề đường cho nên là không có cái chỗ đậu xe. Chỗ ngồi thì nó cũng hơi bất cập một xíu. Nhìn cái tủ đồ ăn của cô rất là ngon luôn, nó nhiều. Tủ có da heo, có lòng heo, có da heo, có chả cua ha. Rồi giờ ăn đỡ rau chấm mắm đi. Vậy đi. Quyết định vậy đi nha. Gái ăn gì vậy? Giò với quyết thôi phải không? Đợi cô chút nha. Trụng hay sống? Sống. Cả nhà thấy không? Cô làm rất là lẹ luôn. Dù cô nhỏ con nhưng mà thao tác lia lịa. Hình như cô là cũng người miền Tây đúng không cô Trang? Đúng rồi con. Hồi đợt rồi con nhớ cô chia sẻ con hình như cô ở miền Tây phải á? Cô ở miền Tây. Dạ. Cô Trang ở tỉnh nào ta? Cô ở An Giang. Ở An Giang. An Giang thì ở dưới mình hình như cũng có bún riêu đúng không cô? Có chứ. Dạ. Nhưng mà cái cách nấu chắc nó sẽ khác so với cô nấu bây giờ. Đó, cái ốc này cũng là ngon lắm nha cả nhà. Ốc đó nó có sả nên ngon. Cái này người ta không ăn cua. Dạ. Ta không ăn cua thì mình thêm đậu. Nhưng mà bây giờ cô chuẩn bị là sáng thường mấy giờ cô dậy cô? 10 giờ cô mới dậy. 10 giờ mới dậy tại cô bán trễ mà. Đúng rồi 11, 12 giờ mới về tới nhà thì 10 giờ dậy là cũng đúng. Rồi nguyên liệu rồi mình mua trước hay là sao cô? Không con, mình dặn ta rồi mình ra mình lấy thôi. À, ở gần đây luôn hả cô? Gần đây. Ra chợ này? Đúng rồi. Dạ. Rồi về mình nấu. Xong sẵn hết rồi mình mới bưng ra đây. Đúng rồi con. Thường mình nấu cái này mất nhiều thời gian không cô? Tầm 4 tiếng. 4 tiếng hả? Tại vì cái giò heo rồi con nghĩ là phải ninh cho nó mềm Tự giò rồi mình còn phải làm ốc làm đồ nữa con. Dạ, vậy cũng cực có mình cô làm đó hả? Đúng rồi, có mình cô à. Không có ai phụ hết. Không làm vừa ý cô không có chịu đâu. Dạ con. Nói chung là phải vừa ý cô thì cô mới chịu nha cả nhà, chứ không là để cô tự làm mà để nó an toàn với lại nó ngon cho khách.
Bây giờ thì Trinh thấy là có khách mua về. Ngồi ăn thì chưa có nhiều bàn, nhưng mà nói chung là cô cũng kê tạm bàn để cho khách ngồi ăn ở lại đây. Con có lấy cà không con gái? Có giò không con? Giò nạc hay giò gân? Của con 40. Đây con. Con thấy có nhiều chỗ người ta trụng rau muống vô bên trong đây luôn á cô. Thì cô Trộn vô nước lèo hả dạ, con? vô trong nước lèo luôn. Như vậy nó đâu có ngon. Không ngon hả cô? Đâu có cái nồi nước lèo của mình. Dạ. Với lại cái rau muống nó hay bị mủ đúng không cô? Đúng rồi. Trụng mình phải trụng riêng chứ đâu có trụng chung đó được. Dạ. Nhưng mà cái rau muống con canh bún là con thấy cô Trang hình như là trụng sẵn ở nhà luôn ha. Nhưng mà nó vẫn giữ cái độ xanh rất là đẹp luôn ha. Thường thường trụng rau muống phải khéo lắm mới giữ được cái màu xanh đó, đó chứ không thôi là nó bị đen. Giống như con trụng rau muống dạng luộc ăn là nó hay bị đen. Con mốt con luộc á, con để nó nước nó sôi thiệt sôi, con cho tí xíu bột ngọt, tí xíu đường vô. Xíu bột ngọt, xíu đường. Rút kinh nghiệm. Cô Trang cũng chia sẻ rất là thật tình ha mọi người. Đó là chiêu thức của người ta và ta cũng đem ra ta chia sẻ luôn á ta ơi. Của con 120, cô không có giấu. Dạ. Tại công thức này là cô tự mày mò ra luôn chứ đâu có ấy hay giống như thêm lòng ốc rồi các kiểu. Đúng rồi con. Dạ. Cô không có giấu vậy, ai Cô hỏi tự mày cô mò ra vẫn cái chỉ công thức. cho. Dạ. Mình chỉ nhưng mà có nấu được giống mình hay không đó là một chuyện con. Dạ. Chứ hồi đó cô bán bánh tráng trộn á, cô cũng chỉ cho người ta đây về người ta bán. Dạ. Cô không có giấu. Chỉ luôn cái công thức luôn. Ừ, cô không có giấu vậy. Hay kệ ai làm thêm được thì cũng tốt đúng không cô? Chung ra mình giúp được ai, mình không có của mình giúp được gì mình giúp thôi. Dạ. Tài ơi, xe hả? Bạn lên xe. Con nghỉ chơi thử rồi. Mẹ con nói là không có chỗ nha. Chị dám đừng nói gì với nhau. Đây con gái. Rồi, con ăn gì vậy? Rau trộn hả con? Tầm nào là giờ mình đông khách cô ha? Tí xíu nữa. Tí xíu nữa hả? Là chắc khoảng 6-7 giờ cô ha? Đúng rồi con. Bây giờ cũng gần 6 giờ rồi. Ngay cái giờ tan tầm người ta đi về người ta mua đem về nhà ăn hoặc là ngồi ăn cho tiện đúng không cô? Mỗi lần là cũng 1,5 muỗng ha. Tùy theo ốc lớn ốc nhỏ. Nhưng mà ốc này mua về cô luộc ha, là luộc cô sẵn. luộc, cô làm. Cô luộc rồi cô làm. Rồi. Nó phần dày là 35.000. Tô mà đầy đủ là mình có giá khoảng bao nhiêu cô Trang? Ốc cua chả là 35. Dạ, không cua chả là 35. Giò gân ốc cua chả là 60. Đầy đủ là 60. Giò nạc là 70. Còn sườn non là 80. Dạ. Nói chung nó có nhiều mức giá. Đúng nhưng rồi. mà cái giá trung bình là 35.
Thì theo nhu cầu của người ăn. Nói chung là cô chú anh chị có đến ăn thì mình cứ order tại chỗ cái bàn của cô, rồi cô sẽ làm cho mình nha. Thích ăn gì hoặc không thích ăn gì mình cứ nói rồi cô làm luôn. Tài giới bún lên giùm mẹ Tài. Bình thường hay có giò? Nè Sự ơi. Dạ nè. Dao nè. Làm mắm luôn, hết mắm này. Kêu người ta lấy một cái bàn nó cặp kế bên đó cho chị để cho nó gọn. Kêu người ta lấy một cái bàn. Bún nhỏ đâu? Cái xe bánh canh canh bún của cô Trang nó rất là đơn giản luôn ha cả nhà ha. Ở đây Trinh thấy có số điện thoại của cô nữa nè, chắc là tiện để giao cho khách gần gần, giống như hoặc là ở xa mà lâu lâu tới ăn sợ cô có bán hay là nghỉ bán á, thì mình có thể gọi thử trước nha cả nhà. Cái tủ ở dưới là rau thôi, nhưng mà ở trên cái topping cả nhà thấy không, là nó nằm trong cái tủ kính, nhưng cho nên là nó hơi bị mờ, nhưng thật sự là ở bên ngoài Trinh thấy á rất là nhiều luôn nha, và nhìn rất là hấp dẫn, cái màu nó cũng đẹp nữa đó. Ở đây Trinh thấy có lòng này ngon này. Cái món này là Trinh thấy ít có chỗ khác nha, hầu như là đi ăn cũng rất là nhiều chỗ bún riêu rồi chưa bao giờ thấy có lòng. Rồi với lại là có giò heo thì có giò gân với lại giò nạc, rồi cái cục cua to lắm luôn á. Đó, mình quay qua điện thoại không biết là cả nhà cảm nhận được cái cục cua to hay không, nhưng mà ở ngoài mắt thường của Trinh nhìn nó rất là to ha. Rồi còn cái da heo này là cô sẽ quấn bằng chỉ nha, để khi mà cái da nó luộc á là nó cái kiểu là nó vừa mềm vừa chín tới thôi, nó không có quá gọi là mềm á, ăn vô nó rất là ngon, nó còn cái độ giòn giòn của cả nhà đó. Nhưng mà cắt ra cái miếng da heo nó cuộn cuộn. Còn rau nhìn rất là tươi xanh luôn ha cả nhà ha. Rau này là rau bông chuối nha, còn cái đó là rau muống, rồi ở đây là rau thơm để ăn kèm với canh bún riêu luôn. Còn dưới đây là rau muống cô trụng sẵn rồi nè, nhưng mà cái màu rất là xanh. Mà nãy Trinh hỏi cô là làm sao mà có bí quyết mà để mà cho nó xanh như vậy á, thì cô cũng chỉ thiệt tình luôn, cô không giấu gì luôn cả nhà. Có nghĩa là khi mà mình luộc á, mình cho nước sôi thật sôi, mình cho bột ngọt với lại đường vô để cho cái rau muống nó giữ độ xanh. Cái tủ rất là đơn giản, chỉ có một bên thì sắp tô, còn ở trong tủ thì có đồ ăn như vậy thôi. Nhưng mà trộm vía cũng đông khách đó cả nhà. Hồi trước là cô bán từ trưa là khách cũng đông luôn, dù giờ trưa luôn nha. Nhưng mà bây giờ do là đô thị ấy, cho nên là tối cô cũng bán, chứ còn ban ngày là hạn chế không có bán nữa, sợ đô thị. Cô ơi, bán có một mình như vậy á, rồi sau này cô có truyền nghề cho ai không? Con trai út cô á. Trai út cô hả? Nhưng mà bạn chịu không? Tại con trai nhiều khi lại không thích. Chịu con. Bạn tên gì ha? Tên Tài. Tài ơi, sau này em có thích phụ mẹ làm món này không? Ý là sau này nấu luôn. Giỏi vậy? Bây giờ nó nấu được, cô chỉ hết rồi. Chỉ hết rồi. Em chỉ hết cho em về em nấu là em đã nấu được luôn. Vậy là mai mốt đứng ra bán thay mẹ là hot boy nha. Hot boy phường Thành Mỹ Tây bán bún riêu nha cả nhà. Bạn nhìn cũng có nét đó cả nhà. Bán bánh tráng trộn giỏi lắm luôn á. Vậy hả? Trộn lia lịa luôn hả? Nhưng mà hồi xưa giờ là Tài có đi học rồi không, ra nghề gì không cô? Không con. Dạ. Giống như cô và cũng chả có học dạ. nghề học gì. Nhà cô Trang được mấy người con? Cô có 2 đứa à. 2 đứa là Tài với lại còn ai nữa? Tuấn, anh á. Anh là anh thì là Tuấn. Anh là chạy ráp. Nó cũng chạy ráp đó con, nhưng mà không rày ở nhà phụ cô. Vậy hả? Vậy thôi chắc lát thôi bữa nay coi như mê trai bữa đi, bữa nay Tài sẽ nấu cho Trinh ăn một bữa. Được không? Tài trụng cho Trinh một bữa. Này Trinh nói vừa giỡn hay nha cả nhà, đừng có nghĩ là Trinh mê trai thiệt nha, mà là Trinh đang đùa. Với lại Trinh cũng muốn thử xem coi bạn Tài sau này có chuyên nghiệp như mẹ hay không đó, cho nên là một xíu nữa Trinh sẽ nhờ bạn Tài nấu 2 tô cho Trinh với lại bạn quay phim của Trinh nha. Đó. Bây giờ cô sẽ làm nước me. Ủa cô, sao con thấy là trong cái thố này có chanh rồi mà sao mình phải thêm nước me nữa cô? Nhiều người thích ăn me con. Có nghĩa là coi như đáp ứng theo yêu cầu của khách, cái gì cũng phải có đủ. Đúng rồi con. Mình không dùng cái nước kia mà mình dùng cái nước lèo để mình làm cái nào cũng được hết con. Dạ. Mà cái nước này nãy giờ mà cô trụng bún trụng rau rồi. Nó bị chua.
Nếu mà lúc mới lên chưa có thì cô múc nước đó. À, cả nhà thấy cô trang kỹ ghê không? Có nghĩa là sử dụng nước lèo để làm cái nước me luôn. Tại cái nước kia là nãy giờ đã trụng bún với trụng rau rồi, cô sợ là nó bị chua, với lại nó không có còn được gọi là sạch, đúng không cô? Cho nên là cô mới dùng cái nước lèo. Đó, bắt đầu cái nồi nước lèo bây giờ đã sôi rồi cả nhà ơi. Đó. Dựng qua giữa đường đây, ai lấy. Hôm nay đi quay mà trời bắt đầu chuyển mưa rồi cả nhà ơi. Không biết một lát nữa có bị mưa không nữa. Vậy sự chứ. Vui con vui mà. Cô Trang ơi, cô có thể quậy dùng con cái nồi nước lèo lên cho bạn coi ở trong nó có cái gì đặc sắc cô. Đây. Huyết cà đậu chả. Cái chả đó hồi đợt trước con tới ăn hình như con không thấy nha, hình như mới hả cô? Có hay là do con bữa đó con ăn trễ cho nên nó hết ta? Đúng rồi, như bữa đó là hết. Chả đó thì nó có gì đặc trưng cô? Nó giống như chả lụa mình vậy, nó chả ăn bún bò đó con. Dạ, nhưng mà sao cái này nó không phải là cái miếng cay, cái miếng này chắc cô phải đặt người ta không, ha? bây giờ đa số là nó là cái chả này nó mắc hơn, nó ngon hơn cái chả cay. Nó dai hơn không cô? Đúng rồi con. Dạ. Mà cái vị nó ăn ngon hơn. Dạ, nó mắc hơn. Đúng rồi. Tính ra vậy một ngày mình nấu là khoảng bao nhiêu nước lèo ta? 60 lít thôi. 60 lít. 60 lít thì mỗi một tô là nửa lít. Một tô là nửa lít. Khoảng không biết được bao nhiêu tô hả cô ha? Mình tầm là khoảng vô 150 tô. Là một ngày khoảng 150 tô nha cả nhà, vừa canh bún riêu luôn. Tại vì này là tới 60 lít nước lèo lận. Một xô này là 20 lít rồi. Xô 20 lít. Hai xô là 40, nồi này nữa con là 60. Dạ. Chào Trinh sẽ gọi một tô nha cả nhà, một tô có đầy đủ đi. Bịch đó là thêm mấy trái nữa đó. Ăn bún riêu. Cái chị lòng luôn nha, tại vì ở đây có cái đặc biệt là có lòng á, cho nên là Trinh muốn ăn thử cái lòng. Bước qua. Làm không kịp luôn á, quay không kịp luôn. Đấy. Ghê chưa? Xe hả con? Ở cái ghế này của hai đứa anh chị. Dạ. Đây con lủi lên đây, con lủi lên đây. Dạ. Cái gì em ơi? Cháo 40 kg cho em ngon quá. Ngon. Dạ. Ăn thử đi em mua. Sáng mai có bán không ta? Mua đi, bên đây 8 ngon em, hai đứa nó ngon ăn về em bỏ tủ lạnh sao đó. Đúng rồi, chị em còn cái kẻ bỏ tủ lạnh mai đi cho. Chị có hơn ăn không chị? Hả? Sắp vô. Ngồi đỡ chung với con bé đó được không con? Qua đó đi con đi. Quanh chị ngọt cô vợ này xuống đây. Hả? Bằng cao hả? Đừng lên bằng cao ngồi đỡ đi con. Năm nay là năm càng quét của. Hai đứa ăn gì? Canh bún giò nạc hay giò gừng? Ủa Trang chưa bác đây được chưa? Thêm. Nhiều lắm rồi đó. Không thêm Trời, chị cảm ơn. Wow. Đấy. Đây là cái tô bún riêu gọi là đặc biệt của Trinh nha. Sẽ có xương nè, lòng nè, có ốc nữa nè, có huyết, có cà chua, có chả và có cả thịt nạc nha. Bây giờ Trinh sẽ trộn lên cho cả nhà coi nha. Ở bên trong nó sẽ rất là nhiều luôn nha cả nhà. Không biết giá bao nhiêu nhưng mà Trinh là gọi cái món đặc biệt nhất thì chắc là Trinh nghĩ giá nó cũng là cao á, giống như nãy cô nói là có giá từ 35 cho đến 80, không biết giá này là bao nhiêu nha, nhưng mà rất là nhiều lòng luôn nha nè.
Cả nhà thấy không? 1 2 3 4 5 5 cục lòng ha. Rồi thịt nè, thịt nhiều lắm, thịt quá là nhiều luôn. Hôm nay em Tài cho Trinh ăn quá nhiều luôn. Rồi còn này là chả nè, chả giống như là cái cây chả dài mà mình hay ăn ở chỗ bún bò ấy, nhưng mà hôm nay cô nói là cái này nó mắc hơn và nó ngon hơn, cho nên là cô đã chọn cái này để cô bán cho khách ở ngoài đường. Cho nên là thông cảm nha cả nhà, nó sẽ bị ồn ào tại vì do là mình ở ngoài đường á, cho nên là thông cảm với mình nha. Âm thanh nó sẽ có pha lẫn một vài tạp âm ở bên ngoài, không thể nào mà quay giống như ở trong một cái quán ăn mà có phòng kính nha cả nhà. Rồi bây giờ rau để ăn kèm là sẽ là rau trụng này, rau trụng nhưng mà cái này là hoa chuối nha, không bị đen nha cả nhà. Đó, Trinh sẽ bỏ vô. Rau nãy giờ trụng hơi lâu cho nên nó sẽ hơi bị đen một xíu. Cái rau muống này thì do nãy giờ tụi Trinh quay clip rồi chụp ảnh rồi các kiểu á, nên nó hơi đen một xíu nha. Trinh sẽ bỏ rau vô đây. Còn đây là chén nước chấm thần thánh mà Trinh quảng cáo với cả nhà từ ngay đầu clip. Cô làm rất là ngon nha, vừa ăn. Nói chung là chỉ cần chén này thôi là đủ rồi. Ví dụ cả nhà muốn nó đậm đà hơn có thể múc một muỗng này bỏ vô đây ha, vắt thêm một ít chanh hoặc là có nước me sẵn luôn. Nhưng mà ở đây là chanh nhìn cũng rất là ngon nha, miếng chanh nè nhìn là biết là chanh nhiều nước lắm luôn ha. Bây giờ Trinh sẽ nặn vô đây nha. Trinh thì thích ăn chanh hơn là ăn me, cho nên là Trinh sẽ dùng chanh. Chanh không hạt nha cả nhà, cho nên rất là nhiều nước. Rồi xin phép cho Trinh lau cái tay cái nha. Giờ không biết dùng rác đâu luôn cả nhà, ở đây không có cái sọt rác. Trinh sẽ trộn lên nha, nó hơi bị nhiều. Nhìn cái tô nó rất là nhiều đúng không cả nhà, nhưng thôi xíu nữa Trinh cũng sẽ ăn hết rồi, tại vì hôm nay Trinh hơi bị đói bụng, sáng giờ chưa ăn gì hết trơn á. Đó, lo vội đi làm quá rồi, bây giờ mới đi review nha. Bây giờ Trinh sẽ thưởng thức trước cái nước. Đó, sau khi mà Trinh đã nặn chanh vô rồi thì chắc là bún riêu này sẽ có vị chua chua vì có chanh. Nhưng mà thật ra thì cái nước bún riêu thì nó cũng có cà chua, Trinh nghĩ nó cũng sẽ. Thôi bây giờ Trinh thử nước trước nha. Tuy là những tô đầu tiên nhưng mà rất là đậm đà nha, ngon nha cả nhà. Chua chua, mặn mặn ngọt ngọt, không quá mặn nhưng mà nó sẽ có cái độ ngọt hậu giống như kiểu bún riêu miền Tây đúng luôn á cả nhà. Bây giờ Trinh sẽ ăn cái lòng này trước. Cái nước chấm này nè là mắm tôm nha, cô pha đường với lại chanh đồ vô đầy đủ hết rồi và có ớt luôn rồi. Nếu cả nhà thích ăn ớt nữa thì mình có thể cho thêm ớt. Hôm nay mình thêm một xíu ớt đây cho cái màu nó sẽ đẹp và nó sẽ cay hơn một xíu nha. Đây Trinh sẽ quậy lên nha. Đó. Rồi bây giờ Trinh sẽ ăn thử cái phần topping. Đầu tiên là lòng. Ở đây là bún riêu có lòng nha, cái chỗ khác là Trinh thấy không có, cho nên là Trinh sẽ ăn thử cái này để xem là nó có bị hôi hay là nó bị dai không nha. Mềm cực kỳ luôn, không hề bị đắng, không hề bị hôi luôn, rất là béo luôn. Lòng này là cô phải biết cách lựa lắm nha, nó thật sự luôn á. Lòng mà để ngon á là phải biết cách lựa, chứ không là lòng nó sẽ bị đắng với lại bị hôi nha và dai nữa. Nhưng mà cái lòng này nó rất là mềm, ăn nó có độ béo và nó kiểu giống như là không bị hôi luôn. Rồi bây giờ sẽ ăn tới bún đi. Đây, ăn. Giống như là đang đói á cả nhà, cho nên là đụng trúng được cái phao ngon, đang đói. Đừng hỏi vì sao clip này Trinh ăn hơi nhiều ha, Trinh ăn hơi bị gọi là nhìn thấy khủng khiếp nha, tại vì Trinh đang đói thật. Ăn có chả này cô nói là nó đặc biệt là vì sao? Vì nó mắc tiền hơn những loại chả khác và nó dai hơn và nó ngon hơn. Này cả nhà thấy không, là chả miếng giống như cái chả mà người ta xay xong người ta ép miếng nhỏ nhỏ vừa ăn này rồi người ta đem luộc lên thôi. Dai nha, ngọt, béo nè, trong có tóp mỡ nha cả nhà. Mỡ này là mỡ giòn á và cực kỳ rất là thơm nha, có nhiều tiêu cho nên rất là thơm và ăn không bị tanh nha cả nhà. Ngon hơn cái chả cây, mà thường mình ăn bún bò Huế nó sẽ bị bột, còn riêng cái chả này nó rất là dai nha, nó rất là dai và nó có cái này nè, cái này gọi là mỡ giòn á, nó sẽ rất là ngon nha và tiêu nhiều nữa, cả nhà thấy không, ngon.
Ngon. Rồi bây giờ Trinh sẽ ăn tới cái gì đi? Đậu hũ. Ở miền Tây á, khi mà nấu bún riêu á, thường thường á là sẽ không có đậu hũ nha. Lên đây thì Trinh thấy hầu như là bún riêu chỗ nào cũng có đậu hũ hết, nhưng mà tùy theo chỗ, có chỗ là giống như cái cục vuông nhỏ nhỏ bỏ vô thì nó sẽ giòn bên ngoài và bên trong nó hay bị khô. Nhưng cái cục này á, Trinh cảm nhận nó giống như đậu hũ tươi chiên qua một lần thôi, cho nên nó sẽ rất là mềm ở trong và nó sẽ mọng nước nha. Đừng thể thử coi là Trinh nói có đúng không nha, Trinh cắn thử nha. Thấy chưa? Cả nhà thấy nói hay không? Nó rất là mọng nước và ăn rất là béo. Cái đậu hũ này là đậu hũ tươi luôn không cô, mà ấy ngon. Đó. Cô Trang ăn kế bên luôn. Ngon nha cả nhà. Nó không giống như cái loại đậu hũ chiên mà vuông vuông nhỏ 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 bán theo 100 gram á. Bỏ vô thì ở ngoài nó sẽ cứng, nhưng mà ở trong nó sẽ bị bọt á cả nhà, nó sẽ không có được cái đậu giống như vậy nè. Cái đậu trắng trắng này nó sẽ rất là ít nha, còn riêng cái này nó rất là chắc luôn. Ngon. Thôi chắc là Trinh sẽ để cục xương ăn sau đi, bây giờ Trinh sẽ ăn thịt nha cả nhà. Trời, tô bún riêu Trinh quá trời đồ luôn á. Cả nhà thấy không, nãy giờ ăn quá trời luôn, chưa ăn ốc để ăn bún thịt. Ê, nhưng mà cái nước chấm này ngon lắm thật sự luôn nha. Không quá dai, mềm nhưng không quá mềm, và thịt rất là ngọt. Nó như kiểu là luộc trong cái nồi nước lèo đó, cho nên là cái nước đó, cái miếng thịt đó nó sẽ đậm đà, nó không có bị nhạt, giống như kiểu là luộc và ướp với màu nha. Rồi bây giờ tới ốc đi. Nãy giờ khen cũng nhiều rồi đó nha, mà thật sự là nó ngon chứ không phải là Trinh khen đâu, mà là nó ngon thật. Đây không, hồi nãy cái ốc này là cô xào với sả. Ốc không hề bị dai nha, rất là giòn luôn. Ngon, ngon nha cả nhà. Chắc là phải ăn thêm một đũa bún nữa đi. Thịt luộc á thì Trinh nghĩ nó đã đậm vị và mềm rồi, thì Trinh nghĩ xương thì chắc cô cũng hầm trong cái nồi nước lèo nên sẽ rất là ngon nha. Mềm lắm luôn á, thơm nữa. Cái này giống như xương cổ cả nhà, không ta, xương giống như nó nằm ngay chỗ xương cổ, xương bẹ sườn á, nhưng mà nó thơm nha. Cái xương mà dạng sườn cốt lết mà người ta rọc, người ta lấy cái xương dọc dọc với cái thịt ở cả nhà, chứ không phải là xương sườn nha, xương dọc theo cái sườn cốt lết đó, nhưng mà rất là mềm. Thấy không? Ngon, rất là mềm luôn. Mềm lắm luôn, nhưng mà đậm vị chứ nó không bị lạc. Và tới huyết nha. Huyết này rất là mềm, không bị gọi là sật sật á. Ngon lắm. Rồi, tổng thể lại chưa biết giá tiền, nhưng mà chốt lại một câu là ngon. Nếu mà nói chung là những tín đồ, những cô chú anh chị nào mà thích ăn bún riêu á, thì cứ thử qua cái đoạn đường này và tấp vô cái quán bún riêu vỉa hè của cô Trang để ăn thử đi, xem những lời Trinh nói là có thật là như vậy hay không nha. Nó ngon, nó đậm vị theo kiểu người miền Tây. Nó có cái độ mặn nhưng mà ngọt ngọt nha, nhưng mà nó có cái độ chua vừa phải. Đây cả nhà ơi, nãy giờ ăn thì chả cua nó nằm ẩn bên dưới, bây giờ Trinh mới phát hiện ra nguyên một cái miếng chả cua ha. Đây là một đoạn nè. Nói chung là cô sẽ cắt cái cục chả cua tròn lúc nãy ra thành một lát nhỏ như thế này ha. Thơm cực kỳ luôn, béo và có tiêu hạt các cả nhà. Cô để nguyên hạt luôn chứ cô không có xay nhuyễn đâu nha, giống như cái chả vậy, nhưng mà nó sẽ thơm đó, nó sẽ nhiều cua hơn so với thịt. Xin cảm nhận là nó nhiều cua hơn với thịt nha. Cái này có mỡ luôn nè cả nhà, thấy không? Cái này là cái mỡ của mỡ heo á cả nhà. Cô sắc hạt lựu để cô bỏ vô chung với lại chả cua, ngon. Dai dẻo nha, và nhiều cua hơn thịt nha cả nhà. Nhưng mà rất thơm luôn nha, nãy ăn vô miếng đầu tiên là trúng luôn, ăn miếng hạt tiêu luôn, cho nên nó rất là thơm nha.
Đậm vị rồi, Trinh nghĩ là không cần phải chấm vô cái này luôn á. Ai thích ăn mặn thì chấm, nhưng mà Trinh nghĩ là nó đậm vị à. Thơm ghê á. Cả nhà ơi, Trinh đã ăn xong rồi, bạn quay phim ăn cùng với Trinh cũng hết luôn cả tô bún rồi, chứng tỏ là ngon cho nên là không còn thứ gì hết. Bây giờ Trinh sẽ thanh toán tiền và ra về nhá. Cô ơi, tính tiền con cô Trang ơi, 2 tô. Lấy tiền tô này thêm tô kia phi cho con. Trời đất ơi. Lần nào cũng vậy, chắc mốt rất ngại luôn á cô. Của con là hết nhiêu lần con chuyển khoản? Trời ơi, tô của Trinh 60, không biết mai mốt mọi người tới có được nhiều topping hay không, nhưng mà nói chung chắc cũng được cỡ vậy hả cô ha. Cũng vậy nha mọi người, tới ủng hộ cô Trang nha. Địa chỉ thì Trinh có nói ở trong cái phần clip rồi nha. Bây giờ Trinh sẽ chuyển khoản thanh toán cho cô. Cả nhà ơi, vậy là Trinh đã review xong cái món canh bún uống riêu của cô Trang rồi nè. Cảm ơn cả nhà đã theo dõi clip của Trinh nha. Nếu được thì cả nhà cho Trinh xin một cái bình luận hoặc là comment ở bên dưới clip nè, hoặc là có địa chỉ bún riêu hay canh bún hay là bất cứ món gì ngon ở đâu đó thì cả nhà có thể comment bên dưới để Trinh tới Trinh review ăn, cảm nhận và chia sẻ lại nha. Còn bây giờ thì chắc là Trinh xin chào và hẹn gặp lại. Tiện đường thì mình cứ đi qua ngay chỗ đường Phan Văn Hân nha, cuối nói chung là cuối ngay cái chợ cầu Thiên Nghệ, cả nhà là chạy thẳng vô là cuối đường luôn đó. Ngay cái bùng binh này đó là sẽ thấy cái tiệm canh bún bún riêu của cô Trang nha. Cô sẽ bán từ 6 giờ cho đến hết nha. Hồi trước là cô bán buổi trưa nhưng bây giờ thì cô sẽ bán buổi tối thôi. Rồi bye bye.